Bạn nào theo dõi Phương chắc cũng rất là ngạc nhiên tại sao Phương lại tuần này đăng một cái bài về bánh bao nữa. Tuần trước Phương đã đăng rồi, nhưng mà nhiều bạn phản ánh là không kiếm được cái bột mì hoa sen đỏ của Thái Lan, hoặc là bột cây cải các bạn làm không được, nhất là các bạn ở nước ngoài. Cho nên Phương đã mày mò tìm cái cách làm bánh bao từ bột mì đa dụng của người Tây. Video clip này Phương dành tặng cho các bạn sống ở nước ngoài nha. Các bạn sống ở Việt Nam chắc không có cần thiết, tại vì ở Việt Nam nhiều loại bột ngon lắm. Còn bột của người Tây cái bột của họ có cái màu ngà ngà, và khi mà hấp lên thì nó cũng rất là dễ bị chai và ngả màu sậm sậm. Đây là cái công thức cách ủ mà Phương mò ra được từ tài liệu mà Phương đọc trên mạng. Các bạn thấy có ngon không? Cái bí quyết mà nhiều người đã biết rồi, tức là mình nhồi bột với lòng trắng trứng, rồi cho thêm bột bắp, rồi dầu ăn, rồi mỡ heo. Cái đó nhiều người cũng biết ha. Nhưng mà hôm nay Phương sẽ có thêm một cái bí quyết nữa, Phương sẽ chia sẻ trong cái video clip ngày hôm nay. Ở bên châu Âu, đặc biệt là bên Đức chỗ mình á, bột mì đa dụng nó có độ đạm khá cao, 10% lận, 10 đến 11%. Cho nên là khi mà mình đi chợ, mình tuy là cùng một cái loại 405, bột mì đa dụng 405, nhưng mà có cái hiệu thì nó có tới 12,8%, còn có hiệu thì có 9,8% là cái hiệu Guten Günstig. Cái hiệu này thì cái bột nó khá là ngà. Phương chọn cái loại Rosenmehl. Cái loại này là độ đạm 10%. Phương công nhận là cái công thức ngày hôm nay hơi cầu kỳ và nhiều công đoạn ủ, nhưng mà các bạn cứ thử làm và cho Phương cảm nhận xem là nó có khá hơn so với những cái cách mà các bạn đã biết rồi hay không ha. Một tuần lễ qua thì Phương đã mỗi ngày đều làm bánh bao, cho nên cái tủ đông nó đã đầy lắm rồi. Bây giờ Phương quay cái video clip để giới thiệu cho các bạn thì Phương không thể làm nhiều được, Phương chỉ làm phân nửa lượng công thức. Có nghĩa là công thức hôm nay sẽ được 6 cái. Còn các bạn thì nên làm gấp đôi công thức ngày hôm nay Phương giới thiệu trong video để làm được 12 cái bánh to nha. Trước tiên mình sẽ làm cái phần bột cái. Mình cần có 50ml sữa tươi nhiệt độ phòng. Khuấy đều cho đường nó tan thì mình sẽ cho tiếp theo nữa là nửa muỗng cà phê, khoảng chừng là 3 gram men nở instant yeast. Các bạn có thể dùng đũa trộn đều, tốt hơn là dùng muỗng, tại dùng muỗng thì nó dễ bị dính cái men ở trên cái muỗng. Các bạn có thể không trộn mà cứ để như vậy cho men nó nở cũng được, trong vòng 15 đến 20 phút. Bây giờ mình sang công đoạn là cân đo cái phần bột. Mình sẽ cần có 200 gram bột mì đa dụng 405. Hôm nay Phương sẽ nhồi bằng máy nha. Phương phải cho cái phần bột này vào trong cái thau đánh bột. Sau đó thì cho vào đây là 40 gram bột đường. Nếu mà các bạn không có thì dùng đường cát mịn cũng được. Tiếp theo chất lỏng cho vào đây nữa là 60ml sữa cộng với lại 30 gram dao ua. Dao ua sẽ chiếm khoảng chừng 8 đến 10% lượng bột. Các bạn biết rồi là trong dao ua có vi khuẩn lên men, có nghĩa là sữa được lên men. Trong đây nó có những cái vi khuẩn có lợi cho đường ruột rồi, và nó sẽ hỗ trợ trong cái quá trình lên men bột của mình được ngon hơn. Do mình làm về ẩm thực Hàn Quốc nên mình biết là người Hàn Quốc vào cái mùa đông họ cũng có công thức dùng dao ua trong cái việc mà lên men cho kim chi đó các bạn. Có dịp Phương sẽ quay video giới thiệu cho các bạn cái cách lên men nhanh kiểu đó, nhất là vào mùa đông rất là tiện và rất là nhanh. Cái phần sữa dao ua này nếu mà lạnh quá thì mình có thể hâm lò vi sóng khoảng chừng 20 giây để cho bớt lạnh, chứ mình không cần phải làm nóng lắm. Phương sẽ cho hai cái phần chất lỏng này, tức là cái chén sữa men đã kích hoạt và cái phần sữa và sữa chua hồi nãy vào phần bột, và mình sẽ trộn đều. Mình phụ cái máy giai đoạn đầu cho rút ngắn thời gian nhồi ha. Thì mình sẽ nhồi trộn đều như vậy đến khi màu hỗn hợp bột nó thành một khối tương đối chút xíu thì mình có thể mở máy nhồi ở tốc độ thấp trước tiên khoảng chừng 1 phút 4/10. Sau đó mình có thể tăng tốc lên 6/10. Phần bột cái này thì nó sẽ có cái độ hơi nhão nhão. Các bạn nhồi một hồi mà thấy tương đối quyện lại thành một khối mịn thì như vậy là đủ, không có cần phải nhồi lâu. Khoảng chừng 3 phút thì mình sẽ mang đi ủ. Ủ bột giai đoạn đầu tiên là các bạn phải cần kiên nhẫn. Mình không có ủ cái nhiệt độ cao. Nhiệt độ tốt nhất là khoảng chừng 27 đến 30 độ C và trong thời gian dài. Khí hậu châu Âu thì hiện tại là mình cần khoảng chừng 1,5 tiếng đến 2 tiếng lần đó các bạn. Nó phải nở gấp 2,5 nha. Gấp đôi cũng chưa đủ đâu, gấp 2,5 mới được.
thì là tốt nhất. Các bạn có thể để cái thau bột như vậy đem ủ luôn cũng được, nhưng mà Phương thì thích cho ra một cái thau riêng. Phương thấy cái phương pháp mà ủ bột cái á, sẽ cho cái bánh xốp mịn hơn và nó trắng hơn chút xíu, và cái kết cấu bánh nó cũng sẽ vững hơn. Dùng màng bọc thực phẩm để mình bọc nó lại cho cái khối bột không bị khô. Phương đâm 2-3 lỗ khí cho con men của mình nó cũng có không khí để nó thở chút xíu. Ở Việt Nam chắc các bạn chỉ cần ủ 1 tiếng là đủ, còn ở châu Âu hiện tại là mình thấy ủ ít nhất 1 tiếng rưỡi thì cái khối bột nó mới nở gấp đôi. Hiện tại nhiệt độ phòng là 23 độ, mình phải mở thêm đèn, không mở nhiệt nha. Lưu ý là trong lúc ủ mình thấy nếu mà nó nóng hơn 30 độ thì mình phải tắt đèn. Bây giờ Phương sẽ giải thích về các nguyên liệu mình sẽ cho vào tiếp theo sau khi bột cái được ủ xong. Mình dùng 30g bột mì đa dụng, 15g bột bắp để tạo độ xốp. Vì bột mì đa dụng có độ đạm là 10% cho nên mình sẽ tìm cách hạ cái độ đạm của bột xuống. Tức là Phương dùng ở đây là 15g bột tàng mì. Bột tàng mì còn gọi là tinh bột mì, Anh gọi là wheat starch. Đây là cái hình gói bột mình mua ở chợ châu Á. Chợ Đức nó cũng có bán nữa. Các bạn coi nè, 100g bột thì trong đây cái lượng protein nó chỉ less than 1g, có nghĩa là ít hơn 1g. Bột tàng mì hay còn gọi là tinh bột mì, nó có cái màu rất là trắng. Các bạn nào mà làm bún phở bằng máy Philips thì sẽ biết mình sẽ dùng cái bột này, và mình cũng dùng bột này trong há cảo nữa. Lần Phương xem một cái chị YouTuber nói là mình dùng bột mì hay là tinh bột mì đều giống nhau. Hai cái thứ bột này là hoàn toàn khác nhau nha các bạn. Tiếp theo nữa là 5g bột bắp. Baking powder là bằng khoảng 1 muỗng cà phê. Nửa muỗng cà phê muối khoảng chừng 3g. 1 muỗng cà phê bột sữa. Ở đây là cái hộp bột sữa. Tất cả các loại bột mình cho vào đây, nãy giờ các bạn thấy nó rất là trắng đúng không? Nó đều góp phần cho cái bột của mình sẽ trắng hơn và xốp mịn hơn. Tiếp theo nữa là mình sẽ dùng chanh. 1 muỗng cà phê nước cốt chanh khoảng chừng 7g. Còn ở đây Phương có cái hộp vitamin, bột vitamin này mà mình mua lúc mà mình làm bánh mì Việt Nam vỏ mỏng á. Mình dùng 1 muỗng, ở trong đây nó có cái muỗng nhỏ nhỏ nè, mình sẽ cho các bạn xem, và mình sẽ dùng 1 muỗng vuông. Cái muỗng nhỏ đi kèm này Phương nghĩ nó cũng khoảng chừng 1/8 muỗng cà phê. Để tạo độ xốp cho bánh thì mình cần có nữa là nửa lòng trắng trứng 15g. Một cái lòng trắng trứng là khoảng 30 và mình sẽ dùng phân nửa là 15. Để bột thêm phần trắng và có cái độ ẩm béo mịn thì mình dùng mỡ heo. Ở đây bên Đức có bán ở trong siêu thị cái loại gọi là Schweineschmalz. Đây là mỡ heo mà người ta đã chế biến sạch, rất là ngon và thơm. Khi mà cho vào cái bột bánh của mình nó có cái hương vị rất là ngon. Các cơ sở làm bánh bao ở Việt Nam khi mà Phương nghiên cứu thì thấy là họ cũng có dùng mỡ heo. Bạn nào không có cái mỡ này mình có thể tự thắng mỡ heo, nhưng mà mình chỉ dùng cái nước mỡ mà 50% mình thắng thôi. Các bạn đừng có thắng cho nó vàng khè, khi nước mỡ nó sẽ vàng, bánh nó sẽ vàng nha. Nguyên liệu cuối cùng mà Phương muốn giới thiệu ở đây là cái titanium dioxide. Đây là một cái chất làm trắng của trong thực phẩm thì họ sử dụng, như là làm trắng sô cô la nè, trong dầu ua cũng có nè, trong làm phô mai người Tây họ cũng sử dụng nữa. Và cái chất làm trắng này á, sản xuất ở bên Anh chứ không phải ở bên Tàu, mình mua ở trên Amazon. Sau khi tìm hiểu thì Phương thấy là thí dụ như là trong kem đánh răng cũng có cái chất này, trong kẹo cao su, kẹo xin gum á, cho tụi con nít nó ăn á, cũng có cái chất này. Nói chung là cái chất này có rất là nhiều trong thực phẩm, nhưng mà tại vì mình không biết thôi. Nói túm lại thì đây là một cái chất phụ gia mà Phương nghĩ là ở Việt Nam cơ sở làm bánh bao chắc chắn là phải dùng. Nếu mà mình làm trên nửa ký bột, nửa ký bột trở lên thì mình cần khoảng chừng nửa muỗng cà phê. Còn công thức bột ngày hôm nay của Phương thì Phương chỉ dùng khoảng chừng 1/4 muỗng cà phê là đủ nha. Về cái mức độ an toàn của nó thì vẫn còn gây tranh cãi, cũng giống như là cái việc các bạn dùng bột phụ gia trong bánh mì vỏ giòn Việt Nam, hay là mình dùng xanthan gum trong làm phở, mì, hủ tiếu thì nó cũng là một chất phụ gia. Có thể nhiều bạn đã biết rồi, nhưng mà có thể nhiều bạn cũng chưa biết, cho nên Phương muốn chia sẻ. Còn cái việc có sử dụng hay không thì các bạn xem. Lát nữa Phương sẽ làm thêm một mẻ bánh không có cái chất bột này, các bạn có thể so sánh trực tiếp và nhận xét như thế nào. Đây là cái phần bột cái mà nãy mình đã ủ được nè các bạn. Mình có thể nhìn từ dưới là thấy nó rất là xốp và nổi rất nhiều bọt khí. Mình nhồi sơ khoảng chừng vài giây cho tất cả những cái bọt khí này nó phải thoát ra ngoài hết, thì mình mới cho tất cả những cái nguyên liệu khô hồi nãy mà Phương đã giới thiệu vào đây. Tức là các loại bột, bột sữa, bột tàng mì, muối,
lòng trắng trứng, bột titanium dioxide, chanh, bột nổi, mỡ heo. Hồi nãy Phương quên nói là nếu không có mỡ heo các bạn dùng dầu ăn. Bánh bao là món có xuất xứ từ Trung Quốc. Thực ra nó chỉ là món bánh lên men từ bột mì, men và nước. Nhưng mà tùy cái độ ủ và cái nguyên liệu mình cho vào và cách nhồi, nó sẽ cho ra những cái độ xốp và độ mịn, độ dai khác nhau tùy khẩu vị mỗi người. Cái phần chanh và cái phần mỡ thì mình phải cho vào sau. Mình nhồi cái hỗn hợp này trước. Các bạn nhớ mỡ số nhỏ thôi nha, không thôi bột nó tung tóe lên á. Khi mà nó tương đối rồi thì mình mới cho cái phần chanh và cuối cùng là cái phần chất béo là mỡ heo, để cho cái bột của mình nó ngấm trước tất cả những cái nguyên liệu trước cái đã, thì mình mới cho mỡ, thì nó sẽ hòa quyện tốt hơn là các bạn cho mỡ từ đầu. Thì lúc này sau đó mình mới tăng tốc lên tốc độ 6/10 và nhồi khoảng chừng 3 phút là mịn là được. Mình không cần phải nhồi mà đến cho nó kéo màng này nọ như là bánh mì vỏ mỏng Việt Nam đâu nha. Vì bột mình còn đem ủ đợt 2 cho nên các bạn đừng có lo là nó hơi có sần sùi chút xíu, nó không có được mịn cho lắm. Nhưng mà sau khi ủ thì các bạn sẽ thấy nó rất là mịn luôn. Khí hậu bên đây chỗ Phương thì mình cũng ủ khoảng chừng 1,5 tiếng nữa thì nó mới nở gấp đôi. Bột ủ xong đợt 2 thì mình sẽ lấy ra và mình nhào bớt một chút xíu cho nó ra bớt bọt khí to. Sau đó mình chia phần. Công thức hôm nay sẽ làm được 6 cái. Mình chia làm mỗi viên là khoảng 80g để làm một cái bánh nhân thịt to. Còn nếu mà các bạn làm nhân xá xíu hay là nhân ngọt thì mình chia làm 10 phần bột nha. Mỗi phần là 50g. Những cục bột này mình sẽ túm lại sao cho mịn và tròn, vê cho tròn. Sau đó mình sẽ để cho bột nghỉ khoảng chừng 15 phút thì mình mới tiếp tục cán bánh và cho nhân vào đây. Còn đây là cái mẻ bánh Phương làm bằng bột mì đa dụng với tất cả các nguyên liệu và cái phương pháp ủ. Hồi nãy giờ Phương chia sẻ chỉ có điều là mình không dùng cái chất bột titanium dioxide. Các bạn thấy bột nó cũng trắng không? Phương thấy là ok lắm ha. Hôm nay chủ yếu là Phương chia sẻ về cái vỏ bánh cho nên Phương sẽ cho qua nhanh những cái bước tiếp theo. Còn cái cách xếp bánh sao cho đẹp thì các bạn coi trên mạng cũng rất là nhiều cách, mình thì cũng chưa làm đẹp lắm đâu. Nhân bánh thì tùy ý, các bạn có thể làm nhiều loại nhân. Rồi tiếp theo là cái cách hấp và cái cách ủ bột. Công đoạn tiếp theo cũng rất là quan trọng để cho cái bánh xốp mịn và hấp xong không bị chai. Bánh sau khi tạo hình xếp vào xửng thì mình sẽ sang cái công đoạn ủ giai đoạn thứ 3. Mình cho nước vào xửng khoảng chừng 3cm. Phương không cần biết các bạn dùng cái nồi to, thấp hay là cao nhỏ cỡ nào, nhưng mà 3cm nước. Giai đoạn ủ này mình được phép ủ nóng hơn chút xíu. Nhiệt độ nước sẽ là khoảng chừng nước giống như là cho em bé tắm vậy đó, khoảng chừng 38 độ, cao nhất là 40 độ. Mình sẽ phủ cái khăn và ủ bánh trong vòng nửa tiếng. Công đoạn ủ lần 3 sẽ có cái tác dụng là cho cái bánh nó sẽ nở từ từ mà nó sẽ không bị mất nét, và cái kết cấu bánh định hình cũng vững hơn là các bạn cho thẳng bánh vào cái nồi nước sôi ùn ụt. Sau nửa tiếng các bạn thấy là bánh không có nở nhiều đâu, nó khoảng chừng chút xíu phân nửa thôi, không được lên gấp đôi. Các bạn đoán được là hình ảnh bánh các bạn xem trong màn ảnh là có phụ gia hay là không phụ gia? Phương đoán không phụ gia nha, nhìn cũng rất là ok ha. Kích cỡ bánh và cái nhân bạn dùng là nhân chín hay là nhân sống mà mình có thời gian hấp khác nhau. Trung bình thì bánh to khoảng chừng 15 đến 17 phút, còn bánh nhỏ là khoảng chừng 10 phút. Điểm lưu ý quan trọng nữa là các bạn không để lửa to sùng sục. Nếu mà bếp có 9 số thì mình chỉ để số 6,5 hoặc là cao nhất là 7 thôi. Các bạn làm lửa to quá thì bánh nó sẽ nở bung và mất nét hết. Như lúc đầu Phương nói là cái cách này là cách dành cho các bạn mà thích trải nghiệm và thử nghiệm và có kinh nghiệm làm bánh bao, thì các bạn có thể thử cái cách ủ và dùng thêm các nguyên liệu mà như Phương đã giới thiệu. Thì mình thấy là cái bột đa dụng của người Tây cho ra thành phẩm bánh cũng rất là ngon. Nhưng mà theo Phương thấy nếu mà các bạn không ăn liền thì các bạn đợi bánh nguội chút xíu thì mình phải cho vào tủ đông đá liền. Còn các bạn mà để ngăn mát lạnh hoặc nhiệt độ phòng thì bánh nó sẽ ngã sang cái màu ngà hơn chút xíu. Rồi bây giờ mình sẽ xem cái bánh cách ủ y chang như vậy, nguyên liệu như vậy nhưng mà có bột phụ gia titanium thì nhìn sẽ như thế nào. Cái bột phụ gia này không những cho cái bánh trắng mà nó còn có cái độ xốp mịn mà cái kiểu cảm giác bánh bao mình ăn ở Việt Nam đó các bạn, đúng cái vị như vậy đó. Phương nghĩ là những cái thông tin hôm nay Phương chia sẻ về bột phụ gia sẽ cho các bạn nào mà đang sinh sống ở nước ngoài nhưng mà muốn làm bánh để kiếm thêm thu nhập cho gia đình thì
mình có thể áp dụng cái phương pháp này, dùng bột mì đa dụng của người Tây để giảm chi phí kinh doanh. Chứ cái bột pha sẵn hay những bột mì nhập khẩu của Thái Lan thì Việt Nam thì rất là đắt. Do mình làm bánh phải để lâu và bánh sẽ ngã màu vàng thì sẽ không được đẹp. Cho nên là có chút xíu bột phụ gia sẽ cho cái bánh giữ được cái màu trắng hơn và bắt mắt hơn thôi. Còn những bạn nào mà ở nhà làm cho gia đình ăn á, thì cái việc các bạn có dùng bột phụ gia hay không á, Phương nhường phần quyết định là cho các bạn ha. Bạn nào mà đã biết về cái chất bột phụ gia này rồi thì có thể là sẽ cự Phương, tại sao lên đây mà nói tùm lum tùm lưa cho tất cả mọi người đều biết. Nhưng mà Phương nghĩ rằng cái bột bánh bao ở Việt Nam là chắc chắn là phải có chút xíu bột này vô, tại vì không thể nào mà cái bột đa dụng tự nhiên nó có cái màu trắng tinh được. Phương cũng biết là có nhiều chị em rất là thích bột mì của nước ngoài, không có chuộng bột mì của Việt Nam hay Thái Lan, và cũng không phiền hà vì về cái màu sắc của cái bánh, cho nên các bạn có thể áp dụng bằng cách ủ bột và các nguyên liệu mà mình đã hướng dẫn, cho ra thành phẩm bánh cũng rất là ngon. Cảm ơn các bạn đã đồng hành và trải nghiệm cùng với Phương. Hẹn gặp lại các bạn trong video clip tiếp theo.